Không biết hôm qua cháu bảo bắt được thằng cháu kia, không biết bây giờ là như nào. Không biết cháu bảo thì nó có đưa thằng kia lên công an không đấy. Nếu mà đưa lên công an thì không biết nó có khai ra cả mình không. Cháu bảo sao tự nhiên cháu lại đưa công an vào đây? Đấy, chỉ liên quan tới gọi là đến Giờ pháp này luật, cô nên còn là bảo là tại sao lại có công an đến nhà? đấy, thì đây. Đấy, bây giờ tôi hỏi chị nhé, có quen cái người này không, thanh niên nào? Không, chị không quen gì đâu. Cô nói cô không quen cháu á? Cháu ra cháu làm kia, cô thuê cháu đầy đủ các thứ rồi, cháu làm cho rồi. Không, cô định đổi hết lối cho cháu à? Người ta đã khai ra hết rồi. Bây giờ cô cố tránh tội thì cô không tránh được đâu. Bây giờ chúng tôi đã có lời khai của em bà hết rồi. Đấy, lời khai chúng tôi đã ghi rõ ràng đấy rồi. Hôm qua là lời khai của cậu là có một phụ nữ thuê cậu về phá đồ của người khác đúng không? Thế người phụ nữ đây là ở đâu? Không biết. Tại sao mà người phụ nữ mà thuê cậu mà đi phá đồ của người khác thì chẳng nhẽ là cậu lại không biết à? Cậu hãy khai thành thật đi. Khai thành thật thì có được biết thôi. Tôi còn phải xem xét cái thái độ của cậu xem thế nào đã. Đấy, nếu mà cậu khai thành thật thì chúng tôi sẽ miễn tội cho cậu. Cậu nghe rõ chưa? Đấy, bây giờ cậu cứ khai rõ ràng thôi. Anh ơi, em bị oan anh ạ. Tại cái cô kia nó dụ em đi làm này, em cũng không biết, em cũng làm người công an lương thôi. Em không ngờ nó đến việc như này anh ạ. Bây giờ cậu cứ khai đi, khai rõ những cái sự thật của anh, nhưng mà cái phụ nữ đã thuê cậu làm ấy. Đấy, như thế nào thì cậu phải khai rõ cho tôi, không thì cậu không được khoan hồng pháp luật đâu. Dạ, em khai ạ. Thì hôm đấy có một cô gọi cho em, thì gọi cho em là làm cái việc này, đi làm xong thấy bảo cầm đồ gì các thứ rồi báo cáo đi vào nhà chị Mận kia, lên nhà chị Mận kia rồi làm xong là cho thưởng tiền cho, thì em cũng không biết kia. Cái người phụ nữ kia là thuê cậu lên nhà chị Mận kia là làm những cái gì? Cậu hãy khai rõ đi. Thì lúc đấy thì cô đấy cũng cho một cái túi thuốc, rồi bảo là em đi ra lên cái nhà chị Mận kia để bỏ thuốc vào cái ấm của nhà chị Mận đấy, rồi bảo là phá hết cả camera, thì xong rồi vào đột nhập để vào phá, đổ thuốc vào cái ấm. Đấy, cậu vừa nói là cái phụ nữ kia là cho cái thuốc gì đổ vào ấm, là cậu có biết cái thuốc gì không? Và em không biết. Biết à? Thế tại sao là lại đi phá cả camera các thứ đồ của nhà người khác làm gì? Cậu có biết này là tội gì không? Không biết, thấy cô đấy ra bảo thế thì em cũng bảo. Mà cô đấy thuê bao nhiêu tiền mà cậu ấy đi làm như thế? Cô đấy bảo 500 rồi đấy. Cái số tiền đấy mà cũng đáng mà cậu đi làm phá hoại đồ của người khác thế nào? Đấy, bây giờ 500.000 thôi mà bây giờ cậu biết tội như thế này chưa? Bây giờ tội của cậu đến đâu thôi, cậu biết không? Em không biết rồi. Tội của cậu là nặng đấy chứ không phải nhẹ đâu. Đấy, đi phá hoại đồ của nhà người khác ấy, phạm pháp pháp luật đấy. Bây giờ cậu có xin lỗi người ta cũng không kịp nữa rồi. Mà cậu lại nghe cái phụ nữ kia xúi giục cậu đi làm như thế, là cậu biết tội của cậu như thế nào không? Rất là nặng đấy. Trong khi đó cậu còn lấy thuốc mà đổ ấm người ta, chắc là hạ độc người ta đúng không? Đấy,
cái tội đấy là phạm pháp pháp luật đấy. Đấy, đúng rồi. Còn đủ kết án đi tù đấy chứ không đơn giản đâu. Chắc chắn là cậu sẽ có thể với cái người phụ nữ kia đi lại là mà cậu biết đúng không, mà cậu mới đi làm cái việc đấy đúng không? Nhưng em nói thì anh phải Bây giờ cậu phải khai thành thật đi, nếu mà cậu không khai thành thật là chúng tôi cho anh vào nhốt luôn đấy chứ không đơn giản đâu. nhưng nếu em nói thì anh phải bắt bà kia chịu tội chứ em vô được vô tội nhé. Bây giờ đề nghị là cậu khai thành thật đi, cái việc này là của cậu làm rất là nghiêm trọng đấy. Em chỉ biết là cô Ngọc ở xã Bình Minh, cô đấy bảo em Là cô Ngọc ở Bình Minh đúng không, là sử dụng cậu đi làm cái việc đấy đúng không? Tôi hỏi anh nhá, cái vụ việc chiều kia anh làm đúng không? nhưng mà Tại sao là anh lại đi làm mình thế? thì cô đấy thuê thì em làm cái chốt rồi. Mà từ trước đến giờ là cô đã thuê bao nhiêu lần rồi? Thuê làm bao nhiêu vụ như thế này rồi? Đây là lần đầu tiên rồi. Có đúng như thế không? Đúng rồi. Được rồi. Cái vụ việc này chưa rõ ràng, thế cho nên là tôi sẽ tạm giữ anh ở đây nhá. Đấy, trong thời gian chúng tôi sẽ điều tra. Nếu mà chính xác như lời anh nói thì chúng tôi sẽ xem xét. Anh nghe rõ chưa? Mà chúng tôi nghi ngờ anh còn làm nhiều vụ đấy chứ không phải mỗi một vụ này đâu. Đấy. Bây giờ tôi sẽ cho anh vào giam đây, xong là khi nào tôi điều tra rõ ràng tôi sẽ xét xử nhé. Nhưng Thì- này bà anh bắt cái bà cô Được kia rồi. này nhé. Anh Để cho anh được vô tội ấy. được rồi, tôi sẽ xem xét. Đứng đấy. Đấy, cậu ở trong này ở im đấy nhá. Khi nào chúng tôi cần chúng tôi điều tra rõ chúng tôi sẽ triệu tập xong là lúc đấy tôi sẽ đưa cậu ra tìm lời khai. Tượng này khai là tên Ngọc nào ở cùng cái địa chỉ vùng kia, chưa thấy cái tên Ngọc này bao giờ. Cái tên phụ nữ này là tên Ngọc, chắc chắn là liên quan đến đối tượng Hùng kia rồi, bởi vì ở cùng địa chỉ đấy. Thôi, kia phải gọi cho bảo về xem có đúng hay không, đối tượng đấy. Sai. Vâng. Ngồi. Anh gọi thì vợ chồng em lên có việc gì không? Vâng, có việc. Cái tên đối tượng là Thành ấy, trước là phá đồ của hai vợ chồng em ấy, thì tôi cũng đã triệu tập lên đây rồi, xong là cũng lấy lời khai rồi, nó khai rõ rồi là cái đối tượng là cái bà phụ nữ đấy là thuê nó làm, mà nó cái đối tượng phụ nữ đấy là tên nó là Ngọc, ở cùng địa chỉ cùng
cùng địa chỉ Vân Hùng à? Dạ đúng rồi. Thế để nghe quen nhỉ. Thế cái thanh niên đấy nó khai ra hết chưa? Khai hết rồi. Nó khai ra hết rồi. Đấy. Nó bảo là bà Ngọc với bà ấy thuê nó làm. Ngọc. Anh nghe sao? Tên này nghe quen. Mà em đã gặp đối tượng Ngọc đấy bao giờ chưa? Chưa. Nó nhiều người, nhiều tên lắm, bây giờ cũng không biết được ở cái địa bàn đấy. Hay là có khi nào nó liên quan đến đối tượng Hùng ấy nhỉ? Cái bà Ngọc ấy. Em đang đi xem. À, đúng rồi. Bà Ngọc à? Vâng, đúng rồi. Bà đấy ở cái khu đấy có không biết có nhiều người tên Ngọc không, nhưng mà nếu mà bà Ngọc, nếu mà mình xác định là nó liên quan đến chỗ đối tượng Hùng thì hay là Mạnh, cái đối tượng Hùng đấy nhỉ? Mẹ đối tượng Hùng là cũng tên cũng Ngọc đúng không? Bà đấy cũng tên là Ngọc. Theo tôi cũng khả nghi như vậy đấy. Nếu là bà Ngọc mẹ của đối tượng Hùng ấy thì bà này phải béo, người nó cũng to béo rồi. Không biết là cái thanh niên này nó có khai ra cái hình dạng của người phụ nữ đấy không nhỉ? Không thấy khai cái hình dạng đâu, chỉ có khai tên của bà Ngọc thôi thôi. Anh cho em gặp cái đối tượng đấy, chỗ thanh niên ấy, hôm qua đưa lên đấy, cho em gặp tí em hỏi xem cho nó Vâng. xem cái ảnh xem nó có phải người này không. Nếu mà phải là chính xác là đối tượng Hùng đấy. Thế là bây giờ chú muốn gặp đối tượng đấy gì? Vâng. Anh đưa em đi gặp cái thanh niên. Thế Thế cậu khai hết với công an chưa? Rồi em khai hết rồi. Khai thành khẩn chưa? Rồi. Vừa giờ là thấy chỗ anh công an này bảo là cậu vừa khai là cái người phụ nữ đấy tên là Ngọc đúng không? Đúng rồi. Thế cái cô Ngọc đấy, em có nhớ cái vóc dáng của cái cô đấy không? Trông người nó như thế nào? Cô đấy người béo béo, Béo à? vừa thấp hơn em một tí, kiểu đấy. Thế trong phải rồi. Thế bây giờ tôi có cái ảnh của một người tên là Ngọc. Cậu xem là có phải cái cô Ngọc này không? Đúng rồi anh ạ, đúng cái người này rồi ạ. Chính xác gì? Đúng rồi. Thế thì chính xác là cái người này rồi anh ạ. vâng. Thế tôi là nghĩ là chắc cái bà này đấy. Anh bảo là cùng địa chỉ thì như thế này, thì bây giờ thanh niên này nó đã bảo là đúng cái người này thuê để đi làm với cái chuyện đấy thì chắc chắn là người này rồi. Chắc chắn rồi. Ô thế là anh quen người này à? Anh á, cái người này nếu mà đúng là cái người này mà thuê em đi làm ấy, người này anh không những quen mà là quá quen. Nó có một số vấn đề liên quan đến cái vụ việc của anh. Bây giờ chắc là anh với em đi lên trên nhà của cái cô đấy nhỉ? Đúng rồi, bây giờ mình phải lên đấy. Vụ việc này liên quan đến chỗ vấn đề này, liên quan trực tiếp đến cái vụ việc của em. Thế là chắc là lên trên đấy xong là mời cô đấy xuống đồn mình để giải quyết. Đúng rồi, bây giờ phải lên đấy mời thì cô đấy ra xuống đây để khai. Vâng. Thế là từ đây đi lên nhà của cái cô đấy thì cũng xa xa đấy, mà đi tầm khoảng 15-20 phút là đi. Vâng, không phải đi thôi. Vâng. Thế vậy anh Vâng, bây giờ nước thanh niên lại. Hôm nay ở ngoài nhé, đi nhé. Rồi anh đi trên đấy.
Em nghĩ rồi, cái vụ việc này hôm qua em có hỏi qua anh thanh niên này rồi, nó nói thế thì em nghĩ là chắc chắn là cái người thuê cái thanh niên này là nó phải liên quan đến người nhà gia đình của em thì họ mới làm như thế, chứ không tự nhiên thì người ta lại thì thuê người về để hại gia đình em đâu. Chắc Với lại chắn là phải có cái mâu thuẫn gì thì người ta mới ấy, người ta mới làm như thế. Còn bình thường thì chắc không ai làm cái việc này đâu. nếu không liên quan thì về cái việc gia đình em thì họ mà vào nhà em thì chỉ có thể là họ vào họ lấy đồ thôi, chứ hôm đấy vào thì chả mất gì cả, chỉ họ mua 2 cái camera thôi. Này là chắc là họ về trả thù đấy. Tôi nghĩ thế. Chắc chắn. Đấy, bây giờ mình Thôi, nghe mình đi nhỉ? xác định rõ thế rồi thì anh với em đi, em đưa anh lên trên nhà của các cô đấy. Mà không biết hôm qua cháu bảo bắt được thằng cháu kia, không biết bây giờ là như nào. Không biết cháu bảo thì nó có đưa thằng kia lên công an không đấy. Nếu mà đưa lên công an thì không biết nó có khai ra cả mình không. Nếu mà khai cả mình là toi đấy quả này. Bây giờ không biết làm kiểu gì được đây. Biết thế hôm qua mình đi chậm một tí là được. Không biết cháu bảo ấy nó về nhanh thế, mình mà đi chậm một tí là được. Quả này đúng là đèn thật. Giờ không biết làm nào được. Gọi thôi, thằng cháu kia lại không gọi được chứ. Không biết gọi như nào. Cháu chào ba nhé. Chị có phải là tên là Ngọc không ạ? Đúng rồi. Và chúng tôi có việc cần gặp chị liên quan đến pháp luật, nên là tôi mời chị xuống đồn công an để trao đổi với chị. Cháu bảo sao tự nhiên cháu lại đưa công an vào đây? Đấy, chị liên quan tí gọi đến Giờ pháp này luật cho cô nên là còn bảo tôi phải đến là đây. tại sao lại có công an đến nhà? Cô là người rõ nhất chứ. Cô đi xuống đây xong là theo bọn cháu về đồn công an. Bây giờ mời cô đi theo chúng tôi về đồn công an để chúng tôi còn trao đổi một số công việc với chị. Cô đừng ấy nữa, đừng tỏ vẻ như kiểu không biết gì nhá. Cô đi xuống đây xong rồi ngồi xe với anh công an này đi về đồn đi. Đi, mời chị. Mà Đấy. cô có làm gì đâu mà bảo cô lên đồn công an làm gì? Chị cứ vào đấy Cô rồi làm chị gì sẽ đâu. biết. Vâng. Cô Mời chị đừng vào giả đấy. vờ nữa, cô cứ ngồi lên xe đi. Ngồi lên xe xong là đến đấy chị sẽ biết. Muốn nói gì thì đi xuống đấy rồi là nói sau. Đấy, chị vào đấy. Cô ngồi lên xe đi. May đến nhà cô còn gặp cô ở nhà đấy. Chị vào đấy. Cháu bảo em cô có làm gì đâu. Cô làm gì hay không, cô cứ đi vào đây. Đi, Rồi vào đây đi đi vào vào đây. đây. Làm gì đâu mà. Cô cứ đi vào đây. Ngồi đây chị. Đấy. Cô ngồi đây.
chị đã liên quan một số công việc nên là liên quan đến pháp luật nên là tôi mời chị đến đây. Tôi đề nghị chị khai rõ sự thật. Chị Đấy. có làm gì đâu. Nếu mà chị mà không ngoan cố không khai đúng sự thật thì chúng tôi không cho chị về đâu. Bây Cô làm gì cô không biết à? Cô có Không làm biết gì tại đâu. sao cô Mà cháu được lại cháu đưa lên công đây. an vào đến nhà cô thì lôi cô ra đây, cô có làm gì đâu cháu. Thế cháu mới hỏi thế mà cô có biết tại sao cô bị thế này không? Cô Mà- không biết, cô không được làm cái gì đâu, sai cái Mà tôi cái hỏi phạm chị pháp nhé. cái gì đâu. Có phải là trước là chị thuê một thanh niên mà đi phá đồ của hai vợ chồng anh Bảo phải không? Có đúng thế không? Không, Đấy. Cô không nhận. Rồi, nếu mà chị mà không nhận thì tôi sẽ đưa cái thanh niên đấy cho chị xem chị có quen có biết không? chị không biết ai đâu. Không được. Đấy, thanh niên đấy là chúng tôi đã giam giữ đây rồi. Bây giờ nếu mà chị còn cái là không được thuê thanh niên đấy làm thì chúng tôi sẽ đưa thanh niên đấy ra để cho chị. Anh Bây bị giờ đưa cái thanh niên đưa đấy. thanh niên về đấy nhá. Không Bây là giờ đây. em lên tung dưới nhá. Vâng, để em không nhận. Cô được ấy nhỉ? Cô dám thuê người để đến để hại vợ chồng cháu à? Cái đấy chắc là vợ chồng cháu tự bịa ra chứ cô Bịa có à? biết gì đâu. Bịa đấy nhỉ? Cháu sao mà bịa chuyện giỏi thế? Cô không biết gì luôn. Cô đến xin nhà cháu, xin cháu để giảm tội cho con trai của cô không được là cô quay ra cô làm mấy cái trò này à? Không, cô không được làm gì đâu. Cô có chắc chắn là cô không được làm không? Có phải cô thuê một thanh niên đến nhà cháu để hại vợ cháu không? Không, cô không được thuê ai đâu. Cô thuê cái thanh niên đấy hại vợ cháu không thành xong là đi theo dõi vợ cháu xong là phá măng của vợ cháu đúng không? Cô không biết cái chuyện này, cô không biết. Được rồi. Bây giờ đến bây giờ mà cô vẫn nói là cô không biết thì cô cứ ngồi chờ một lúc nữa cái thanh niên kia đến đây xem mà cô còn cãi được nữa không. Đấy, đấy. Để trên ngồi. Đấy, ở đây. Nhìn thấy này. Đấy, bây giờ tôi hỏi chị nhé, có quen cái người này không? Thanh niên nào? Không, chị không quen gì đâu. Cô không quen cháu á? Đấy. Hôm qua cô kia cô thấy cháu bị bắt thế cô không ra giúp cháu đi. Cô Cô còn không chạy. biết gì đâu. Chị nghe rõ chưa? Bảo không quen thì tại sao là thanh niên lại bảo là đấy, cái sự việc là do chị hết, bày kế ra hết. Cô còn nói được gì không? Tất cả những gì cô thuê người này làm, người này đã khai ra hết rồi. Không có chỗ nào là không khai nữa đâu. Không, cô không biết đâu. Thanh niên này cô không biết ở đâu. Bây giờ chị đừng ngoan cố, chị hãy hợp tác với tôi. Nếu không chị là vào tù đấy, chứ không là chị không phải là tôi của chị nhẹ đâu. Chị biết làm như thế là phạm pháp không? Đấy, bây giờ nếu mà chị mà ngoan cố không khai thì chúng tôi là tiếp tục cho chị vào giam, không cho về đâu. Đấy, chị có khai không? Bây giờ bây giờ cô nghĩ đi. Cô nghĩ xem là những cái việc làm của mình có đúng không? Cô không biết đâu, cái chuyện này cô không biết. Cô không quen cái thằng thanh niên này ở đâu về cô không biết. Cô nói cô không quen cháu á? Cháu ra cháu làm kia, cô thuê cháu đầy đủ các thứ rồi, cháu làm cho rồi. Không cô định đổi hết lối cho cháu à? Cô thế này cô không được rồi, cô ra cô toàn chối kia. Cháu ra cháu khai hết cho công an này rồi. Cô lại làm như thế à? Cô có biết gì đâu cháu. Sao cháu lại nói bảo cô thuê cháu thế này thế nọ nhỉ? Cô còn lo cho hai thằng con của cô chưa hết, sao lại đi thuê cháu làm cái chuyện này chuyện nọ nhỉ? Hôm kia cô ra cô bảo cháu, cô thuê cháu đi làm xuống nhà lên nhà chỉ mật đây. Xong cô ra cô bảo bỏ thuốc vào đồ ấm nước các thứ đây. Xong là
mà nhiệm vụ không thành cô lại bắt cháu ngày hôm qua lại đi ra đang đấy lại lại bỏ thuốc tiếp thì bị anh báo này mà bắt được quả tang thì cô lại chạy trốn như này thì không được rồi. Cô không biết đâu, cô có thuê cháu bao giờ đâu. Thế cháu nói bảo là cô thuê cháu thì tiền năm cô thuê bao nhiêu? Cái tiền ở đâu? Đấy là cô nói bằng mồm mà trả 500 khi nào cháu hoàn thành nhiệm vụ. Thế hôm qua cô còn bảo gấp 5 thì cháu mới làm. Thì cô có được là nói như thế bao giờ đâu, cô cũng không được thuê cháu bao giờ, không được gặp cháu bao giờ. Cô còn lo cho hai thằng con của cô còn không hết, làm sao mà có cái chuyện mà đi thuê cháu đi làm những cái việc linh tinh này nhỉ? Đấy. Cô đừng ấy nữa. Có đúng cái sự việc mà chị là đã được làm như thế đúng không? Chị không. Chính cô là người đã thuê cái đối tượng này để lên kế hoạch để hại vợ cháu này. Cô còn cãi cái gì? Người ta đã khai ra hết rồi. Bây giờ cô tránh tội thì cô không tránh được đâu. Bây giờ chúng tôi đã có lời khai của em này hết rồi. Đấy, lời khai chúng tôi đã ghi rõ ràng đấy rồi, có hồ sơ đầy đủ rồi. Đấy, bây giờ chị còn chối cái gì nữa không? Không, chắc là mọi người, hai vợ chồng cháu này với cháu kia là chắc là tự bịa chuyện nói cô rồi chứ cô không biết đâu. Tại Cô sao không mà biết không cái biết? chuyện này. Tại sao là thì nghĩa là em lại khai vu khống à? Đúng không? Chuyện đấy thì chị không biết. Đã khai rõ ràng rồi, chị làm những cái gì đã có hồ sơ đây đầy đủ hết rồi. Đấy. Thế chiều hôm qua có phải là cái lúc em đang mò mò nhà anh thì lúc đấy là có phải là cái cô này bảo em đi làm không? Đúng rồi. Hôm đấy thì cô bảo cô đấy đi cùng luôn. Đi theo à? Đúng rồi. Đấy, chị nghe rõ chưa? Sao lúc đấy anh bắt được em sao không thấy thì sao không thấy cô này? Đấy, cô biết cái gì đâu mà Cô cô chú bảo. ở bụi kia lúc anh bắt em còn thấy cô đấy ngó ngó ra. À, thế là lúc đấy là chắc là cháu bắt cái em này xong là cô thấy là cô trốn phải không? Cô không biết đâu, cô có được đi đâu đâu, hôm qua cô ở nhà suốt đấy. Cô không phải chối nữa. Em này nói hết rồi. Cô làm thì cô nhận đi. Đã khai cái hành vi của chị hết rồi. Bây giờ chị đã được làm thì chị Mấy phải ngày khai rõ hôm nay đây. chị ở nhà Đấy. suốt, chị không đi đâu cả. Ở nhà loanh quanh lo hai thằng con, cứ suy nghĩ tối đêm ngủ còn không ngủ được. Không có cái chuyện bảo còn đi thuê này nọ đâu. Thế con trai của chị là ai nhỉ? Con trai của chị, hai thằng con trai của chị bị từ hôm nọ bảo làm việc với cái cháu này xong không biết đi ra ngoài làm những cái việc linh tinh, làm những cái gì mà bảo là bị công an bắt để tạm giam ở đâu, bị giữ ở đâu chị cũng không biết mà. Con trai là Hùng đúng không? Tên Hùng đúng không? Thế là chị là mẹ của Hùng đúng không? Đúng rồi. Này chắc là mấy lần trước là đến nhà em để cầu xin em để nhờ em giúp đỡ để cho con của cô này được giảm tội đấy. Thì cô Xong không là biết đấy, cô cũng không biết là con đi ra ngoài là làm những công việc gì mà bị như thế này. Bây giờ cô không hiểu gì thì cô cũng con của cô cũng đi làm với cháu thì bây giờ cô chỉ xuống hỏi cháu qua những cái chuyện đấy thì cô cũng bảo là thôi bây giờ cháu cố gắng tạo điều kiện để giúp cô để giảm nhẹ cho con cô quay về đoàn tù với gia đình. Cô cũng có nói với cháu như thế chứ cô không có cô cái đến chuyện nhà này đâu. cháu, cô đến 2 lần rồi và cái thanh niên này nó đã khai hết rồi. Cô đến nhà cháu thuyết phục cháu không thành, xong là quay ra là trở mặt, xong là thuê người về hại gia đình cháu. Không, Rõ ràng như thế rồi. thuê người cô không biết. Cô không được thuê, bây giờ thanh niên này đã bảo là cô thuê rồi, rõ ràng là mạch thế rồi. Mấy ngày hôm nay cô ở nhà Cô không suốt. phải chối đâu nhá. Có đúng cô mà có đúng chị là thuê thanh niên này đi hại gia đình của anh Bảo là đúng không? Không, công an ơi, không, chị không được đi làm những cái chuyện này. Chị mấy ngày hôm nay chị ở nhà lo những công việc gì, hai thằng con này không biết nó là bây giờ là làm kiểu gì chị cũng Tại sao mà chị không được làm thì thằng này là bảo chị là thuê đấy, đúng không? Chị thuê nó làm đấy. Cô càng chối, cô càng không nhận thì tội của cô càng nặng đấy.
Trong khi đó chị còn bỏ một số tiền để thuê cái này nó làm đấy. Nếu mà chị mà không khai thành thật với chúng tôi không tha cho chị đâu. Đấy, chị hôm nay không có hòng được về nhà đâu. Đấy, chị khai rõ đi. Cô đã lên công an rồi sao cô còn chối? Ra cháu chưa lấy vợ đâu đấy. Ra chuẩn bị lấy vợ rồi cô mới bị lên công an này. Sao cô lại chối được? Cô định đổi lối hết cho cháu hả? Cô có biết đâu. Cô ra cô hôm qua hôm kia thuê cháu làm. Cháu làm không được thì cô cũng không kia. Cái đấy thì cháu tự bày kế hoạch ra ấy, chứ cô có biết gì đâu. Bày đâu? Tôi không tự dưng cháu ra cháu bảo cô làm à? Cô ra cô bảo cháu đi làm cái này cái kia thì cô trả tiền cho thì cháu mới làm. Không tự nhiên cháu ra cháu bảo cô làm gì? Cô không biết đâu. Cô còn chối à? Cháu có bằng chứng đấy. Bằng chứng ở đâu? Chú để cho cháu xin lại cái điện thoại hôm qua chú thu của cháu. Rồi. Ở trong đấy có tin nhắn với cuộc gọi của cháu với cô đấy. Đây. Em mở ra xem nào. Có cuộc gọi nào, có tin nhắn nào mang về để cho anh công an xem nào. Cô được gọi cái thanh niên này đi làm. Cuộc gọi tin nhắn ở đấy hết đây. rồi, cô còn cố tình không nhận. Đấy, chị còn trái gì không? Bao nhiêu tin nhắn của chị đây này, đúng không? Chị xem đúng không? Có đúng tin nhắn của chị không? Đấy, Rồi nhắn đây, tin nhắn đấy mà đây tin nhắn đây luôn. cô còn bảo là cô không được bảo à? Bây giờ chị còn có gì để nói không? Cô còn chối á? Hôm qua cháu còn lên nhà cô để cô ra cô để cháu lên lấy tiền xong rồi cô gọi cho cháu đầy đủ ở trong điện thoại này. Cô ra giờ cô lại chối. Hôm qua cháu lên nhà cô nhưng mà cô còn bảo là làm kế hoạch mới. Vì cái kế hoạch lúc đầu thì không thành thì cô lại ra lên kế hoạch mới rồi cô còn trả gấp 5 thì cháu mới làm, không thì không có tiền thì cháu làm được gì. Bây giờ chứng cứ ở trong điện thoại hết rồi, cô ra cô bảo thế à? Tất cả lịch sử cuộc gọi này, tin nhắn này cô nhắn cho thằng em này. Đã có đầy Có đủ sẵn trong rồi. máy hết rồi. Đấy, bây giờ chị còn có gì để nói không? Chối cãi nữa không? Cô ra cô nhận tội nhé, không thì cháu ra cháu bị nặng thế à? Đấy là cô ra cô bảo cháu, không cháu làm gì? Bây giờ kể cả cô nhận hay không nhận thì cô vẫn phải bị xử lý. Vì chứng cứ đã rõ ràng rồi. Giờ chỉ cần cô nhận thôi. Cô không phải chối cãi gì đâu. Mọi hành vi, mọi việc làm của cô đã có người khai ra hết rồi. Chính cô là người chủ mưu ấy. Đấy, bây giờ là cái hành vi của chị làm là đã rõ ràng đây rồi. Đấy, chị còn chối cãi nữa là không nhận nữa là hôm nay là chị không có đường về đâu. Chị là chỉ ở đây luôn, nhốt chị luôn đấy. Chứ không cho chị về đâu. Đấy, Giờ chỉ cần cô nhận thôi. giờ có bằng chứng đây hết rồi, vẫn là tạm giam hay là kia cứ được rồi. Cô ra cô không nhận cũng bị giam giữ thôi. Cô cứ thành khẩn cô nhận đi. Việc mình làm thì mình nhận. Cô không phải ngoan cố đâu. Riêng cô ngoan cố là tội cô thêm nặng đấy. Chỉ vì cái việc của con trai mà cô làm như thế à? Cô biết con mình sai rồi cô còn làm như thế nữa. Đã lún sâu rồi thì cố tình làm cho nó lún sâu nữa. Giờ cô làm thì cô chịu nhá. Tôi nói lần cuối, chị có nhận tội không? Bây giờ ở đây công an mà cô không nhận cái việc làm của hành vi của mình là cô không, kể cả cô không nhận cô cũng không thoát được tội đâu. Rõ ràng đấy rồi. Cháu bảo đây, cô cũng chỉ vì hai thằng con trai của cô nghĩ lo cho chúng nó quá, bây giờ cô cũng dại dột, cô cũng mới làm cái chuyện đấy, bây giờ cháu thông cảm cho cô. Thế thì bây giờ là cô nhận đúng không? Đúng không? Tất cả những cái việc làm đấy là cô làm đúng không? Thế tại sao cô vào đến đây rồi cô không chịu nhận? Thế là cô không chịu hợp tác. Cố tình phớt lờ giả vờ là không biết chuyện này đúng không? Chỉ vì cô cũng thương hai thằng con của cô, lo hai thằng con của cô quá thì cô mới nghĩ dại dột, cô mới làm cái chuyện này. Sao cô tàn nhẫn thế?
Con mình sai rồi, bây giờ cô đã không giúp được gì cho con mình rồi, cô còn làm cho nó phức tạp thêm cái vấn đề này nữa. Cô không thấy vợ chồng cháu đây đáng thương à? Vợ cháu thì không nói chuyện được, ở nhà một mình cháu đi làm cả ngày. Cô thì chỉ vì lợi ích cá nhân thôi, vì con cái của cô quay ra cô bày trò thuê người để hại vợ cháu. Cô làm thế chấp nhận được không? Bây giờ cô cũng nói này, cô cũng chỉ nếu cho lo cho hai thằng con của cô quá, bây giờ cháu cố gắng tạo điều kiện giúp cô với. Bây giờ không ai giúp được cô cả. Các con của cô bây giờ đều đã có lỗi có tội hết rồi, chúng nó phải chịu trách nhiệm. Cô làm mẹ mà cô còn làm như thế nữa thì làm sao mà làm gương cho các con của cô được. Bây giờ cô làm cô chịu nhá, cháu không biết đâu. Mấy cái chuyện này cháu cũng nghĩ rồi, chỉ có liên quan với cái vấn đề của gia đình cháu trước đây thôi thì mới dám làm như thế, chứ bây giờ những người khác người ta không quen cháu, làm sao người ta tự nhiên người ta đi bày trò để hại nhà cháu được. Chẳng qua cháu đi thu thập chứng cứ là chưa đủ thôi. Đến hôm nay là cái em này nó khai ra rồi, cháu mới nhờ anh công an đến tận nhà để triệu tập mời cô xuống đây để làm việc. Mà vừa vào đến đây cô cũng chịu nhận nhá, cố tình không nhận cái việc làm, cái hành vi của mình đấy. Bây giờ không ai tha cho cô đâu. À thế anh, thì cô này cũng nhận tội ấy, thì chắc là em cũng được vô tội thì em về. Mày ngồi xuống, ngồi im đấy. Anh bảo là Chị này, chị chủ mưu, còn mày là mày thực hiện, mày vẫn phải ngồi ở đây. Đấy, tội của mày vẫn không tha được đâu. Đấy, mày vẫn phải tội đấy. Đấy là với chị nhá. Tại sao từ ban đầu chị không khai luôn cho nó nhanh? Tại sao là bây giờ chị mới khai ra? Đấy. Bây giờ chị, cái tội của chị là rất là nặng nhá. Đi hãm hại người khác. Chị bây giờ biết tội chưa? Anh cứ xử lý nghiêm theo đúng luật đi. Bây giờ tội đến đâu thì xử lý đấy. Công an ơi, bây giờ chị cũng chỉ vì hai đứa con của chị, xong Cái việc này là chị cầm đầu đấy, chứ không phải là bình thường đâu. xong chị mới nghĩ dại dột, xong chị mới làm những cái công việc này. Bây giờ anh công an tha lỗi được. Tại sao là con của chị đã làm như thế, làm cái việc xấu rồi mà chị lại đâm đầu vào đấy làm tiếp theo nữa, thì cả gia đình chị mà làm như thế thì bây giờ đấy chị nghĩ thế nào? Các con của cô ấy làm mấy cái việc đấy với cháu ấy thì lúc đấy là bảo là không liên quan đến cô thì đúng. Nhưng bây giờ sau khi các con của cô bị xử lý rồi, cô lại tiếp tục lại đi theo đường của các con. Bây giờ cô làm như thế cô phải chịu nhá. Cháu là bởi vì hai đứa con của cô làm ra ngoài đi làm việc với cháu ấy, mà hai thằng con của cô ấy làm những cái gì với cháu cô cũng không biết, không liên quan gì đến cô đâu. Cô không liên quan nhưng mà cô biết các con mình như thế, cô phải lên thăm hỏi các con rồi là xem các con thế nào chứ. Cô quay ra cô lại đi tìm cách để giống như kiểu là trả thù nhà cháu ấy nhỉ. Cũng chuyện đấy cũng chỉ vì cô nghĩ dại dột, nghĩ thương hai con của cô quá, xong cô lo nhiều quá, xong cô mới không nghĩ ra những cô hết cách rồi cô mới làm những cái chuyện này. Cháu thông cảm với cô. Cô hết cách mà cô hành xử thế này là cô nhầm rồi. Tại Cô sao làm như thế là cô phải biết là cô phạm pháp rồi đấy. tại sao mẹ con cô chị làm cái việc ác này? Gia đình người ta đang yên đang lành mà chị lại vào làm như thế, là chị biết phạm pháp pháp luật gì không? Biết tội gì của chị không? Anh công an ơi, hai thằng con của chị ra ngoài làm những cái chuyện gì không liên quan đến chị đâu. Chị cũng không biết là hai đứa con nó làm những cái gì, chị không biết đâu. Tôi nói với chị ấy, tại sao từ đầu chị mà không khai luôn, bây giờ chị mới thò đầu ra mà khai? Đấy, bây giờ cái lỗi của chị là càng thêm nặng nữa đấy. Bây giờ chị nghiên cứu đi, suy nghĩ đi.
Cô nghĩ xem, cô làm mấy cái việc đấy xem, nghĩ xem nó có ác không? Tại sao là chị mà không tìm cái việc tốt mà làm, mà chị lại đi tìm cái việc xấu mà chị mà làm như cái chuyện này thì rất là nghiêm trọng đấy. Trước khi cô làm, cô bày ra những cái việc này cô phải nghĩ chứ. Người lớn thì không biết nghĩ à? Bây giờ cô không phải xin ai gì cả. Bây giờ chị mà xin xỏ thì cũng muộn rồi đấy. Tôi đã bảo chị rồi, ban đầu chị phải khai luôn từ ban đầu đi, có khi tôi còn xem xét cái tội của chị. Nhưng bây giờ là cuối cùng chị mới khai thì bây giờ chị tội che giấu tội của chị nữa. Bây giờ anh An với cháu, hai vợ chồng cháu này, cô cũng sai thì cũng có sai rồi, nhưng mà hai vợ chồng cháu với anh công an này thông cảm cho chị. Bây giờ tôi không thông cảm được, tôi phải làm đúng theo pháp luật của tôi đấy. Bây giờ cô không nói gì nhiều nữa. Cô chấp nhận về những hành vi của mình đi, chấp nhận những cái việc làm của mình đi. Vợ chồng cháu bây giờ không thể tha cho cô được. Cháu đã cảnh cáo cô từ cái hôm mà hôm buổi thứ hai cô lên nhà cháu ấy. Cô còn dọa cháu bảo là nếu vợ chồng cháu mà không giúp cô là cảnh cáo cháu là từ giờ trở đi không biết hôm nào nhà cháu có việc có chuyện đấy. Hôm nay cô nói thế mà. Đấy tại vì cô cũng năn nỉ cháu mãi, cháu cũng không nghe, không nói gì, xong cô bởi vì cô bức xúc quá cô mới nói những cái câu nặng lời với cháu thôi. Chính cái bức xúc đấy mới dẫn đến cái vụ việc hôm nay. Cô lấy động cơ từ hôm đấy về rồi. Động cơ của cô làm cái việc này là là như thế đấy. Cô xin không được quay ra cô trả đũa. Việc này là rõ ràng rồi. Bây giờ cô sai cô chịu. Nhớ cái hôm qua, hôm kia, chiều hôm kia nếu mà vợ cháu mà xảy ra chuyện gì thì sao? Lúc đấy cô có chịu trách nhiệm được không? Cô làm cô biết nghĩ đến cái hậu quả của nó à? Bây giờ không có xin xỏ hết, xử lý đúng theo quy định của pháp luật thôi. Cũng tại vì lúc đấy cô cũng nghĩ không nghĩ ra những cái gì được, nhưng mà cô tại vì cô bức xúc quá mà cô mới nói những cái câu nặng lời với cháu thông cảm cho cô. Cái việc đấy là vấn đề của cô, cháu không biết. Nhưng mà hiện tại bây giờ, thực tế bây giờ, tất cả những cái hành vi của cô làm với vợ cháu này, với gia đình của cháu nữa, nó không phải là chuyện bình thường đâu, chuyện nhẹ nhàng gì đâu. Cô nghĩ thấy đơn giản quá nhỉ? Chỉ muốn đạt được cái mục đích của bản thân mình thôi, chứ không nghĩ đến cái hậu quả của người khác. Giờ cháu không nói nhiều đâu, giao cô cho công an này, công an xử lý đâu. Đấy, anh Bảo, thì bây giờ hai đối tượng này thì cũng đã nhận cái lỗi tội của mình rồi. Thì cái hành vi ấy đã làm là thì cũng đã nhận hết rồi, tôi đã ghi biên bản đấy hết rồi. Đấy thì bây giờ nhé, thì chúng tôi sẽ tiếp tục giữ hai đối tượng này đấy trong thời gian giữ để chúng tôi điều tra đấy. Chứ còn cái vụ việc chúng tôi sẽ xét xử nghiêm đúng theo của pháp luật đấy. Thì bây giờ cô chú là không có việc gì thì đi về được rồi. Vâng. Anh Ở đây cố gắng là điều tra làm thật rõ vụ việc cho em. Sau là sai đến đâu, tội đến đâu thì anh cứ xử thật nghiêm cho em. Bởi vì những cái người này là nếu mà không xử lý nghiêm là gia đình em không thể yên ổn được. Vâng. Bao nhiêu vụ việc của gia đình em từ trước đến giờ toàn là cô này với lại cái đối tượng này. Lúc trước thì các con của cô này rắc rối lắm. Cháu bảo anh Bây giờ nói với anh chị An cứ đây. yên tâm, chúng tôi sẽ có biện pháp cách chúng tôi giải quyết. Vâng. Đấy. Đấy, bây giờ là cứ giao cho bên công an, bên các anh đi xử lý cho em. Cháu giúp cô nói với anh công an này. Thôi bây giờ không có giúp với lại xin xỏ gì cả. Như anh ra anh bảo cô này nhận tội thì anh bảo là được miễn tội thêm mà. Nhưng mà anh làm đúng thì Bây giờ nhá, mày cũng là đi làm cái hành vi đấy, mày cũng là có tội chứ không phải là không có đâu đấy. Mày là người thực hiện
Cho nên là tôi sẽ đưa anh chị vào tiếp tục giam để chúng tôi điều tra. Đấy, sau đó chúng tôi sẽ giải quyết. Riêng em là em không phạm tội ở đâu. Em còn nghĩ đơn giản quá nhỉ. Em là người thực hiện cái vụ việc này mà em còn bảo là em không bị sao. Thôi anh ạ, em xin phép đây. Vâng. Mọi việc bây giờ thì em cứ giao cho hai đối tượng giao cho anh xử lý nhé. Vâng. Cô chú cứ yên tâm, nên chúng tôi là sẽ có cách để chúng tôi giải quyết. Vâng. Vâng. Đấy, bây giờ cô tự chịu trách nhiệm về hành vi của mình nhá. Cô làm cô chịu nhá. Không biết là cô sai rồi, nhưng mà bây giờ cháu giúp cô nói với anh công an này. Cháu không giúp được đâu. Cô ở đấy mà chịu trách nhiệm cái hành vi gì. Đấy, bây giờ cô thì chị thì từ ban đầu chị lại không nhận tội cái lỗi của mình. Bây giờ chị mới nhận tội thì bây giờ đã muộn rồi. Đấy. Bây giờ hai người chúng tôi sẽ tiếp tục cho vào nhốt. Sau đó chúng tôi điều tra đầy đủ bằng chứng, chúng tôi là bắt đầu đưa anh chị ra đây để giải quyết. Mà chúng tôi giải quyết đúng theo pháp luật, chúng tôi không thiên vị, không bênh vực ai đâu. Đấy. Nếu mà tùy theo cái mức độ chị với anh, đấy, mức độ nào chúng tôi sẽ giải quyết đúng theo quy định của pháp luật. Thôi bây giờ đưa anh chị đi vào đấy, ra định mời đi để chúng tôi thời gian chúng tôi điều tra, rồi chúng tôi sẽ đưa các anh chị ra đây để giải quyết. Đấy, Cuối cùng thì cũng bắt gọn được mấy cái người này. Xấu xa không, dám làm hại vợ. Bây giờ phải đi, chắc không ai làm phiền gia đình nữa rồi. Tất cả những người liên quan đã bị bắt hết rồi. Mong là từ giờ trở đi là gia đình mình được yên ổn thôi. Ngày nào cũng có người về làm hại nhau.